Đúng là nếu những anh chị em nào nóng vội thì chắc chắn sẽ trả giá bằng tính mạng, chắc chắn sẽ trả giá bằng cái tiền mà mình đã phải chắt chiu chắt góp được, có được rất là lâu mới có được. Và hôm nay thì cái nội dung đầu tiên thì tôi cũng muốn nhấn mạnh với anh chị như vậy để chúng ta có thêm cái định hướng trong tương lai ngắn hạn và trong tương lai dài hạn hơn một chút. Ngắn hạn từ giờ đến cuối năm là ngắn hạn, là 6 tháng cuối năm là sẽ rất khốc liệt. 2024 vẫn khốc liệt tiếp tục. Nếu như anh chị nào làm kinh doanh, nếu như anh chị em nào làm các hoạt động đầu tư ở ngoài đời, các anh chị đã cảm nhận được 6 tháng đầu năm nó trôi qua như thế nào. Với cái đà như thế này, dưới góc nhìn về mặt tài chính, cái cách nhìn của tôi bao giờ tôi cũng nhìn bức tranh lớn. Thì với cái góc nhìn của tôi thì mọi thứ nó còn đang ngày một nó tệ đi. Cho nên là khi mà anh em mà chỉ làm mỗi kinh doanh thôi, khi anh chị em chỉ có mỗi một trụ thu nhập thôi, thì chắc chắn đến một lúc là nó sẽ bị lung lay đấy. Đây là nếu như anh chị em mà tìm là cái hình ảnh của một cái tòa lâu đài bằng đá cổ, nó tận có 4-5 cái cột để nó đỡ cái tòa lâu đài đấy. Mà nếu như bây giờ mình chỉ có một kênh thu nhập thì có nghĩa là cái tòa lâu đài nó chỉ có đúng một cột, thì làm sao nó trụ được? Anh chị em tưởng tượng đi, làm sao nó trụ được? Không trụ được. Nó sẽ có một lúc nào đấy giông gió các kiểu nó sẽ bị lung lay. Nhưng mà nếu điều gì diễn ra nó có tận 4-5 cái trụ đỡ, đồng nghĩa việc là gì? Chúng ta có 4-5 cái kênh thu nhập khác nhau thì chắc chắn là sẽ ngon rồi, đúng không? Đấy, cho nên là có thể tại thời điểm bây giờ cái cuộc sống của anh chị nó rất ngon, ok, một nguồn thu nhập nó vẫn ngon, nhưng có thể đến một lúc nào đấy nó có các sự kiện mà đòi hỏi chúng ta phải có nhiều nguồn lực hơn, thì lúc đấy chúng ta sẽ phải gì? Chúng ta sẽ phải có các cái trụ khác chứ. Thì cái bức tranh tài chính của mình cũng thế thôi, mình sẽ không thể ngon được nếu mà chúng ta chỉ có một kênh thu nhập, và chúng ta sẽ chắc chắn chúng ta sẽ phải có 2, 3, 4 kênh. Cảm ơn bạn đang theo dõi kênh YouTube của Phạm Thành Biên. Nếu như bạn thấy những cái giá trị hay, bạn có thể chia sẻ giúp tôi video này đến cho bạn của bạn. Xin cảm ơn bạn. Thế vậy là bây giờ chúng ta có thể cuộc sống nó rất ngon, và bây giờ chúng ta đang từng bước xây dựng cái trụ thứ hai, có thể cái trụ thứ ba của ai đó, có thể là cái trụ thứ tư của ai đó, và bây giờ mình tiếp tục mình xây cái trụ đấy và làm một cách thật là từ từ. Nó có thể mất 8 tháng, 12 tháng, 24 tháng. Cái dòng chảy cột 1 cứ để cho nó chảy tự nhiên, mọi thứ nó vẫn ngon rồi. Tiếp tục mình làm cột 2. Sau đến lúc cột 2 bắt đầu từng bước bắt đầu nó có dòng chảy tiền. Bắt đầu nó có 2 cột bắt đầu đối xứng nhau, song song nhau, bắt đầu ngon rồi đấy. Đến một lúc nào đấy, cái mạch chảy của dòng thứ hai nó lớn gấp nhiều lần mạch chảy thứ nhất, thì lúc đấy mình quyết định là có duy trì tiếp với mạch 1 hay không, hay là biến cái mạch 1 thành một cái mạch khác nữa, thì lúc đấy bắt đầu chúng ta mới nên quyết định. Còn lúc mà cái mạch số 2 nó vẫn còn tiếp tục đang đà này, cứ duy trì cả hai đi. Tiếp tục có cái mạch 1 ngon rồi, tiếp tục mình phải xây cái thứ hai. Đó, cho nên là ở đây tại thời khắc này anh em mình đang học về phân tích đầu tư. Các bạn có biết rằng là làm ở trên thị trường quốc tế nó có rất là nhiều cái thuận. Ví dụ như ở đoạn bây giờ ở thị trường chứng khoán trong nước thì chúng ta cũng chỉ gọi là làm đầu cơ ngắn hạn được thôi, chứ chưa làm dài hạn được. Thế vậy là làm đầu cơ ngắn hạn trong nước thì nó có một cái bị hạn chế, đó là chỉ làm được một chiều. Đó là chỉ tìm được điểm mua và mua lên, nó không có chiều bán xuống. Ở quốc tế thì nó là cái sản phẩm tài chính nó linh hoạt, nó có rất nhiều cái để phòng hộ cho chúng ta, có thể là mua, có thể là bán, thì bản chất là nó vẫn là kênh đầu tư tạo dòng tiền. Thế vậy là nếu như mình chọn kênh trong nước cũng rất ok, nhưng mà nó phải có một khoảng chờ đợi đến điểm mua. Mình mua xong mình chốt xong lại phải chờ rất là lâu nữa mới có một cái điểm mua tiếp. Còn ở quốc tế thì nó linh hoạt hơn, khi có cơ hội mua thì mình mua, có cơ hội bán thì mình bán. Có nghĩa là gì? Tuần nào nó cũng có cơ hội đầu tư, ít nhất là 1 đến 2 lần. Cho nên là bạn không việc gì bạn phải vội cả. Đối với quốc tế thì cá nhân tôi định nghĩa nó là một kênh đầu tư tạo dòng tiền. Tôi liên tục tìm kiếm cơ hội của nó hàng tuần, có thể 1-2 cơ hội là ok rồi, và biến nó thành tiền. Và tiền đấy được chuyển về Việt Nam và nó ra Việt Nam đồng. Và Việt Nam đồng đấy thì mình được tiếp tục tái đầu tư vào một cái gì đấy ở Việt Nam. Thì dần dần từng bước, có thể mất 3 năm, 5 năm hoặc là 6, 7, 10 năm, thì bạn sẽ có được một cái tòa lâu đài vững chắc với 1, 3, 2, 3, 4, 5 trụ. Thì như thế nó sẽ ngon, đúng không nào? Đấy, không thể vội được. Đúng không nào? Nếu những anh chị em nào nóng vội thì chắc chắn sẽ trả giá bằng tính mạng, chắc chắn sẽ trả giá bằng cái tiền mà mình đã phải chắt chiu chắt góp được, có được rất là lâu mới có được. Và thường ấy, cái vấn đề nó sẽ xảy ra như thế này anh em ạ. Các cụ nhà mình có một câu rất là hay, đó là dậu đổ bìm leo. Khi mà tất cả thị trường đi xuống, như cái đoạn 5 tháng đầu năm, đấy là nó bắt đầu có dấu hiệu rồi.
6 tháng cuối năm nó bắt đầu cái lây lan nó bắt đầu rộng hơn, và sang năm nó còn vất vả hơn như bây giờ rất là nhiều. Khi mà tung quẫn ấy, thì người ta mới sinh ra những cái là cái làm liều. Khi tung quẫn thì người mới sinh ra trộm cắp vặt. Và khi mà vướng cái nọ khó cái nọ cái kia thì bắt đầu nó mới sẽ xảy dậu đổ bìm leo xảy đến, và có thể làm cho ai đó là bắt đầu là có cái tâm thái là muốn làm nhanh thắng nhanh. Và thật không may là khi làm nhanh thắng nhanh như vậy thì nó lại không đạt được kỳ vọng, không đạt được mục tiêu. Và chính vì không đạt được mục tiêu thì bắt đầu nó lại bị âm vào vốn. Âm vào vốn thì lại muốn làm nhanh hơn để kiếm lại bằng vốn cũ, thì bắt đầu nó lại âm tiếp. Và cứ như vậy nó lại tạo thành một cái lòng cuốn. Cho nên là cái buổi livestream chiều nay tôi nói mất gần 1 giờ đồng hồ 53 phút, thì đến mất độ khoảng 40 phút là tôi nói về các cái loại lừa đảo nhau trên mạng xã hội. Không phải tự nhiên bây giờ tôi mới nói, bởi vì tôi quan sát thấy từ đầu năm đến giờ có quá nhiều người đang có rất nhiều vấn đề xảy đến. Hai nữa là trong vòng từ giờ cho đến 6 tháng tới là nó sẽ còn có rất nhiều khó khăn nếu như anh chị em làm công việc kinh doanh, nếu như anh chị em làm công việc đầu tư. Và năm nay nó cũng chưa khó đâu bằng sang năm, bởi vì lãi suất nó còn tăng, nó còn duy trì dài, và nền kinh tế nó sẽ bị kiệt quệ. Không phải kiệt quệ ngay, mà nó sau một khoảng thời gian nó mới kiệt quệ. Cho nên là nếu như chúng ta có kiến thức từ cách đây nhiều năm trước thì bây giờ nó lại trở thành cơ hội. Thế vậy cơ hội đoạn này là cơ hội là đầu cơ, trading ngắn, đúng không ạ? Các bạn nếu để ý kỹ thì các video giá vàng đi về đâu gần đây tôi nhấn mạnh rất nhiều lần, đó là TP10 giá. Cho nên tại sao càng cái thời loạn lạc như này ấy, thì chúng ta sẽ phải có những cái buổi gặp gỡ nhau để update. Nếu như mà thời bình ấy, thị trường nó cứ lên đều này ấy, thì cái trend có thể nó duy trì tận 6 tháng. Cho nên là mình rất phải ít update những cái thứ lằng nhằng. Nhưng mà với cái thời buổi loạn lạc như này ấy, các bạn có thấy không, cứ trung bình là cứ 4 tuần 1 tháng nó lại lộ ra một cái từ khóa mà mình phải cập nhật. Đấy, cho nên là mình đã làm là mình phải hiểu đến tận gốc vấn đề là như vậy. Cho nên là trong giai đoạn tới nó sẽ còn có rất nhiều thứ mà nếu như mình hiểu biết thì tất cả những thứ đấy nó lại biến thành cơ hội. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.